Sự khác biệt vùng miền là chuyện hết sức bình thường, ở nước nào cũng có. Nhưng để cho những sự khác biệt đó trở thành lối ứng xử kỳ thị vùng miền thì là đại họa, bởi nó là ngọn nguồn của bạo lực. Hiểu về những điều khác biệt đó để tìm ra cách ứng xử phù hợp, do vậy trở nên đặc biệt quan trọng. Sự khác biệt và cả kỳ thị mang tên Bắc Kỳ, Nam Kỳ là một câu chuyện bắt buộc phải có lời giải trong một cộng đồng dân tộc. Trong bài này, tôi xin chia sẻ một số hiểu biết rời rạc của bản thân nhằm giúp những người miền Bắc như tôi hiểu hơn về vài điều nhạy cảm về chính trị của miền Nam. Không có gì là tuyệt đối, tôi không quy chụp mọi thứ cho một vùng miền nào, nhưng có những sự khác biệt đáng kể mang tính phổ biến. Tôi không có ý lên án những người miền Bắc thiếu tế nhị trong cách hành xử với người miền Nam, bởi chính tôi cũng chỉ học được những điều dưới đây khi ngấp nghé độ tuổi 30, và tôi viết những điều này với ý thức rằng sự kỳ thị có thể đến từ cả hai phía. Không có tham vọng giải quyết hết được mọi vấn đề trong một bài viết. Tôi mạn phép thảo luận chuyện này từ một góc còn ít được nói đến hiện nay. Video này thuộc dự án 1975, là một nỗ lực mới của Luật Khoa trong dịp kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh Việt Nam và để kể lại những cái câu chuyện trong một giai đoạn lịch sử đầy biến động của đất nước chúng ta. Chúng tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn về Quỹ Nghiên cứu Việt Nam Cộng Hòa. Quỹ này được xây dựng từ chính những cái khoản đóng góp của các quý vị độc giả từ nhiều năm qua, và nhờ đó mà chúng tôi có kinh phí để trả nhuận bút cho các tác giả, các phóng viên và hỗ trợ đội ngũ sản xuất để tiếp tục tìm kiếm, tư liệu hóa và kể lại những câu chuyện lịch sử còn chưa được tỏ tường. Nếu như gì bạn thấy chúng tôi đang làm là có ý nghĩa, hãy đồng hành cùng Luật Khoa. Sự ủng hộ của bạn sẽ giúp chúng tôi tiếp tục hành trình làm báo độc lập của mình để mang đến những câu chuyện sâu sắc và trung thực. Xin cảm ơn các bạn. Người miền Nam nhìn cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước khác người miền Bắc. Người miền Bắc không có cách nào khác để nhìn nhận giai đoạn lịch sử 1954-1975 ngoài cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước. Họ coi việc đất nước bị chia cắt là không thể chấp nhận, coi Mỹ và chính quyền Sài Gòn là kẻ thù và coi người dân miền Nam là những nạn nhân cần phải được giải phóng. Nhưng mọi chuyện rất khác khi nhìn từ lăng kính của người miền Nam. Họ coi một nửa đất nước, miền Nam, là một quốc gia hoàn chỉnh có tên Việt Nam Cộng Hòa từ năm 1955. Góc nhìn này trùng khớp với góc nhìn của công pháp quốc tế. Họ trân trọng lá cờ vàng 3 sọc đỏ, quốc kỳ của Việt Nam Cộng Hòa. Trong khi đó, lá cờ này lại bị xa lánh, kỳ thị ở miền Bắc. Họ không sống với lý tưởng phải giải phóng miền Bắc. Toàn bộ giai đoạn 1954-1975 là cuộc đấu tranh gìn giữ miền Nam trước các cuộc xâm lăng và khủng bố của miền Bắc. Nếu nghe lại các bài nhạc vàng, ta dễ thấy họ gọi quân miền Bắc là giặc, quân thù. Rất nhiều người miền Nam đã mất mạng ngay trên đất miền Nam dưới nòng súng của miền Bắc, đặc biệt là trong trận Mậu Thân năm 1968. Họ coi chính quyền Sài Gòn là chính quyền hợp pháp của họ. Họ kính trọng Tổng thống Ngô Đình Diệm của nền đệ nhất Cộng Hòa. Họ lập ra Hiến pháp 1967 và bầu ra chính quyền Nguyễn Văn Thiệu của nền đệ nhị Cộng Hòa. Và mặc dù có rất nhiều bất đồng với các quan chức, họ không coi chính quyền đó là kẻ thù. Họ coi Mỹ là đồng minh, là một đất nước tiến bộ. Thời Việt Nam Cộng Hòa, người miền Nam coi việc đi Mỹ du học là một thành tựu lớn trong đời. Họ nhìn lính Mỹ ở miền Nam như những người bảo vệ họ trước miền Bắc, mặc dù có thể họ không hài lòng với việc có quân đội ngoại quốc trên đất Việt Nam. Khác với niềm tin mãnh liệt của người miền Bắc thời kỳ đó, người miền Nam không có nhu cầu được giải phóng. Họ có một nền kinh tế, giáo dục, kỹ nghệ, nông nghiệp phát triển hơn hẳn miền Bắc. Và đặc biệt, họ có thứ tự do chính trị mà chính Hồ Chí Minh đã tuyên xưng tranh đấu nhưng lại hoàn toàn vắng bóng ở miền Bắc. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, với phần lớn người miền Nam là ngày mất nước và là ngày bắt đầu một chuỗi bi kịch khổng lồ. Người miền Nam bị truy bức về chính trị sau năm 1975. Sau ngày mà người miền Bắc gọi là giải phóng miền Nam, người miền Nam bắt đầu bị truy bức về chính trị. Những ai từng đi lính hay làm việc cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa, kể cả giáo viên, đều bị đưa đi trại cải tạo. Gọi là trại cải tạo, nhưng về bản chất không khác gì các trại tập trung của phát xít Đức ngày xưa. Có đến 21 trại cải tạo được lập ra sau chiến tranh, giam giữ khoảng 300.000 người, trực tiếp ảnh hưởng tới hàng triệu người khác. Người miền Nam bị bắt vào đây mà hoàn toàn không qua bất kỳ một phiên tòa xét xử nào. Họ phải lao động khổ sai, rất nhiều người đã chết ở đây, suy kiệt sức khỏe và tinh thần ở đây.
Họ bị giam giữ hàng năm, thậm chí hơn 10 năm trời mà không được hoặc rất ít khi được gặp gia đình. Những ai sống sót trở về thì gia đình hoặc cũng đã ly tán hoặc là khánh kiệt, bị chính quyền mới phân biệt đối xử, gặp khó dễ khi làm giấy tờ, con cái không được đi học đại học. Nhìn chung đã rơi xuống đáy xã hội. Người miền Bắc hay đùa cợt về việc đi cải tạo, biến nó thành một thành ngữ mà không cân nhắc kỹ đến bi kịch khủng khiếp này của hàng triệu người miền Nam. Với người miền Nam ngày nay, đi cải tạo vĩnh viễn là một cơn ác mộng, một nỗi đau không bao giờ dứt. Người miền Nam bị bần cùng hóa sau năm 1975. Sau khi giải phóng xong, chính quyền mới áp đặt nền kinh tế kế hoạch hóa, tập thể hóa lên toàn miền Nam. Ngày nay, chúng ta biết rằng đó là một thảm họa kinh tế đã dẫn toàn bộ đất nước tới khủng hoảng trầm trọng mà ngấp nghé bờ vực sụp đổ vào thập niên 80. Cuộc khủng hoảng đó nghiêm trọng tới nỗi Đảng Cộng sản phải thừa nhận sai lầm, từ bỏ giáo điều kinh tế Mác Lênin để đổi mới, chuyển sang kinh tế tư bản chủ nghĩa mà ngày nay họ gọi là kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Cái nền kinh tế thị trường ngày nay trên thực tế đã từng là một hiện thực ở miền Nam trước năm 1975. Chuyện mở công ty làm ăn, phát hành cổ phiếu, giao thương với nước ngoài, tiếp nhận các nhà đầu tư nước ngoài là chuyện hết sức bình thường. Với một nền kinh tế thị trường tự do như vậy, miền Nam đã có các đô thị thịnh vượng. Mặc dù mức sống ở nông thôn còn thấp, nhưng không đến mức đói khổ như miền Bắc, và cơ hội làm giàu luôn hiện hữu, khác với miền Bắc, coi làm giàu là chuyện sai trái. Người miền Nam sau năm 1975 như bị đẩy xuống vực sâu, bởi tài sản của họ bị tịch thu, doanh nghiệp phải đóng cửa, việc làm ăn buôn bán bị cấm đoán, hàng hóa tắc nghẽn vì ngăn sông cấm chợ, đường nhựa ở đô thị bị cày lên trồng khoai. Rất nhiều người bị đưa đi các vùng kinh tế mới. Cùng với nạn truy bức chính trị thì việc bần cùng hóa về kinh tế như vậy càng làm dày thêm tấn bi kịch của họ. Người miền Nam phải liều mạng bỏ nước ra đi. Người miền Bắc hay đùa cợt về chuyện vượt biên, nhưng không biết gì đáng kể về phong trào vượt biên ở miền Nam sau năm 1975. Vì bị truy bức chính trị, bị bần cùng hóa về kinh tế và bị phân biệt đối xử nặng nề, rất nhiều người miền Nam đã đi đến một quyết định táo bạo và với họ là quyết định duy nhất hợp lý: liều mạng vượt biên đi tìm một cuộc sống mới. Ước tính có hơn 1 triệu người đã vượt biển bằng thuyền với hy vọng được tàu nước ngoài cứu, hoặc đến được với bờ biển của các nước vùng lãnh thổ láng giềng như Philippines, Malaysia, Indonesia, Thái Lan, Hồng Kông. Họ trở thành một hiện tượng lịch sử, một thảm họa nhân đạo có tên thuyền nhân Việt Nam. Hàng trăm ngàn người trong số họ chết trên biển. Số còn lại đạt được mục đích và sau này đi định cư ở các nước như Mỹ, Canada, Úc và một số nước châu Âu. Một số ít khác đến được Ấn Độ, Nhật Bản, tùy thuộc vào việc họ được tàu nước nào cứu. Họ ngày nay trở thành một phần lớn của cộng đồng người Việt hải ngoại. Một số khác thì vượt biên đường bộ sang Campuchia rồi tới Thái Lan. Số này không nhiều bằng thuyền nhân. Khi ra đi, họ mang tâm thế rằng nếu đi được sẽ liên lạc về gia đình, gửi tiền về nuôi gia đình, và nếu thuận lợi thì sẽ tìm cách đưa gia đình ra nước ngoài. Thực tế là sau khi đã định cư ở các nước tự do, họ đã làm thủ tục bảo lãnh đưa gia đình sang. Tị nạn là một từ hay bị mang ra chế giễu ở miền Bắc, nhưng họ không biết rằng với hàng triệu người miền Nam, đi tị nạn từng là lối thoát duy nhất trong cuộc sống của họ. Bi kịch của người miền Nam chưa bao giờ được thừa nhận. Tất cả những bi kịch khổng lồ như vậy của người miền Nam chưa bao giờ được thừa nhận, chứ chưa nói gì đến một lời xin lỗi từ chính quyền. Họ không được thừa nhận là đã bị truy bức chính trị. Họ không được thừa nhận là đã bị cướp mất kế sinh nhai. Họ không được thừa nhận là đã bị phân biệt đối xử nặng nề. Họ không được thừa nhận là đã bị ép vào đường cùng, phải liều mạng bỏ tổ quốc ra đi. Không những không được thừa nhận, không được xin lỗi, năm nào người miền Nam cũng phải chịu đựng những lời ngợi ca chiến thắng 30 tháng 4. Nghĩa trang quân nhân Việt Nam Cộng Hòa không có mấy ai chăm sóc, bị hoang hóa đi theo thời gian. Thương phế binh Việt Nam Cộng Hòa bị chính quyền bỏ mặc, phải nương tựa vào nhau và vào sự hỗ trợ của cộng đồng. Trong khi đó, những người miền Nam xưa kia bỏ nước ra đi, giờ đây đang gửi về mỗi năm hàng chục tỷ đô la tiền mặt về nước. Trong tổng số kiều hối năm 2020 là 17,2 tỷ đô. Với chừng ấy vết thương mà lịch sử để lại,
người miền Nam trở nên đặc biệt nhạy cảm với hàng loạt từ, ngữ, diễn ngôn chính trị cũng như cách hành xử. Người miền Bắc nên biết rằng những vết thương này chưa bao giờ được vả lại và nên chọn lấy cách ứng xử phù hợp nhất trong cả lời nói lẫn hành động. Cảm ơn bạn đã xem video. Nếu bạn thấy dự án có ý nghĩa, bạn có thể đồng hành cùng chúng tôi bằng cách ủng hộ Quỹ Nghiên cứu Việt Nam Cộng Hòa, một quỹ độc lập được gây dựng từ chính các khoản đóng góp của quý độc giả trong nhiều năm qua. Nhờ đó, chúng tôi có thể chi trả nhuận bút, hỗ trợ sản xuất và tiếp tục tư liệu hóa những câu chuyện chưa bao giờ được kể. Xin chào và hẹn gặp lại.